Trong vũ trụ bao la, giữa dòng chảy miên viễn của thời gian, nơi thực tại và những điều huyền nhiệm đôi khi hòa quyện như sương khói ban mai, thấp thoáng những tiếng nói lạ thường. Chúng không cất lên từ những diễn đàn trần thế, mà vang vọng từ một cõi tương lai vô định, len lỏi qua giấc mơ của những người được chọn, hiển hiện trong những khải tượng thiêng liêng, mang theo những lời cảnh báo, những điềm báo có sức mạnh làm rung chuyển tận gốc rễ nền văn minh nhân loại. Đây là một bản trường ca bi tráng, một tự sự đan xen giữa hy vọng và lo âu, được dệt nên từ hai dòng chảy tiên tri mãnh liệt, hai định mệnh giao nhau trong sứ mệnh cảnh báo. Một từ Ryo Tatsuki, nữ họa sĩ truyện tranh ẩn dật của xứ sở phù tang, người đã thông qua những giấc mơ tiên tri làm một bức tranh đầy ám ảnh để khắc họa một về đại thảm họa toàn cầu. Và một từ nhà tiên tri phương Tây được biết đến với cái tên Brannon Beast, người được cho là đã nhận lãnh những khải tượng từ thần linh, phơi bày những âm mưu địa chính trị đen tối và một cuộc phán xét toàn diện đang cận kề. Những thông điệp của họ, lan truyền qua những ghi chép và lời kể được thu thập, đã khuấy động tâm trí của hàng triệu người, gieo rắc những hạt mầm hoài nghi xen lẫn nỗi sợ hãi mơ hồ, và thúc đẩy một khát vọng trọng nhằm tìm hiểu sự thật ẩn sau những điềm báo chấn động này. Triết lý nhân sinh mến chào quý vị và khán thính giả đang theo dõi chương trình trên kênh Triết lý nhân sinh. Ryo Tatsuki, vũ điệu của những giấc mơ tiên tri và bóng ma ngày tận thế lơ lửng. Câu chuyện của Ryo Tatsuki mở ra một cách lặng lẽ tại xứ sở hoa anh đào, nơi những truyền thống cổ xưa vẫn song hành cùng nhịp sống hiện đại. Bà là một họa sĩ truyện tranh thiếu nữ, shoujo manga, một tâm hồn nghệ sĩ đã miệt mài cống hiến cho những nét vẽ và câu chuyện trong hơn 2 thập kỷ, nhưng tên tuổi vẫn chỉ là một nốt nhạc trầm, ít ai biết đến trong bản hòa ca rộn rã của làng truyện tranh. Thế rồi, như một sự sắp đặt của định mệnh, một tác phẩm cuối cùng trước khi bà quyết định gác lại cây cọ vào năm 1999, ở tuổi 45, đã bất ngờ đặt bà vào trúng lời đồn đại và sự chú ý của công chúng. Trên bìa cuốn manga ấy, một dòng chữ ngắn ngủi, tưởng chừng vô thưởng vô phạt, lại ẩn chứa một sức nặng tiên tri đến giận người. Thảm họa lớn vào tháng 3 năm 2011. Thời gian lặng lẽ trôi đi, và khi lịch sử sang trang, khi ngày 11 tháng 3 năm 2011 trở thành một vết sẹo không thể xóa nhòa trong ký ức của Nhật Bản và toàn thế giới với trận động đất và sóng thần kinh hoàng. Thảm họa 311. Dòng chữ ấy như một lời sấm truyền đã ứng nghiệm một cách nghiệt ngã. Tên tuổi Ryo Tatsuki, từ một họa sĩ ít người biết đến, bỗng chốc nổi tiếng, gắn liền với khả năng tiên tri bí ẩn, một món quà hay một gánh nặng mà số phận đã trao cho bà. Sau sự kiện chấn động ấy, khi cả thế giới bắt đầu tìm kiếm bà, hy vọng vào những lời chỉ dẫn từ một tương lai mờ ảo, Tatsuki lại chọn cách lui về bóng tối, biến mất không một dấu vết. Như một con chim sợ cảnh cong, 10 năm dài đằng đẵng, công chúng gần như đã lãng quên tên bà, thì vào năm 2021, Ryo Tatsuki bất ngờ tái xuất ở tuổi 66 với một vẻ ngoài già dặn hơn, nhưng ánh mắt vẫn ẩn chứa điều gì đó sâu thẳm. Lần trở lại này của bà không mang đến sự an ủi hay những lời giải thích xoa dịu, mà là một thông điệp còn lạnh gáy hơn gấp bội. Lời tiên tri trên năm xưa không phải là dấu chấm hết, nó chỉ là khúc dạo đầu bi thương cho một bản giao hưởng của sự hủy diệt. Thảm họa 311, dù kinh hoàng đến đâu, cũng chỉ là một phần nhỏ, một cái bóng mờ nhạt so với những gì bà thực sự đã nhìn thấy trong những cõi mơ sâu thẳm. Một thảm họa còn kinh hoàng gấp 3 lần, một thảm họa toàn cầu. Theo những lời kể đầy ám ảnh, gần như thì thầm của Tatsuki, cơn ác mộng kinh hoàng của nhân loại sẽ khởi nguồn từ một vụ nổ long trời lở đất. Một sự thịnh nộ của lòng đất phun trào từ sâu thẳm đáy đại dương, tại khu vực tam giác địa lý chết chóc giữa Nhật Bản, Philippines và Đài Loan. Mặt biển, tấm gương yên bình thường ngày của bầu trời, sẽ bị xé toạc thành trăm mảnh, như thể có một bàn tay khổng lồ vô hình đang thị uy. Những dòng dung nham nóng bỏng, sôi sục như máu của lòng đất sẽ cuộn trào, phun lên từ những vực thẳm mới được tạo ra, nhuộm đỏ cả một vùng biển cả. Đất liền, tưởng chừng như một biểu tượng của sự vững chãi, sẽ đột ngột mở rộng một cách dị thường, như thể trái đất đang tự thay đổi hình hài. Và rồi, như một cơn ác mộng hiện hữu, những cơn sóng thần khổng lồ, cao như những dãy núi chọc trời, sẽ hung hãn gầm thét, nuốt chửng mọi thứ trên đường đi của chúng, từ những thành phố ven biển đến những hòn đảo xa xôi. Trước viễn cảnh tận thế đó, thông điệp duy nhất mà Tatsuki có thể thốt lên, ngắn gọn nhưng chứa đựng tất cả sự tuyệt vọng và khẩn thiết, là hãy chạy trốn. Điều khiến cả thế giới phải nín thở không chỉ là quy mô hủy diệt của thảm họa, mà còn là sự chính xác đến lạnh người, gần như không thể tin nổi về thời gian. 4 giờ 18 phút sáng, ngày 5 tháng 7 2025. Thời điểm những thông tin này được ghi lại và lan truyền,
Người ta thậm chí đã bắt đầu đếm ngược, cảm nhận từng ngày trôi qua với một nỗi lo âu vô hình, khi chỉ còn 53 ngày nữa là đến tới thời khắc được cho là định mệnh ấy. Khi ngày phán xét càng đến gần, những khám phá của giới khoa học, dù vô tình hay hữu ý, dường như càng vẽ thêm những nét đáng sợ vào bức tranh tiên tri của Tatsuki. Siêu núi lửa Apalaki, một con quái vật khổng lồ ẩn mình dưới đáy biển Philippines, với kích thước được cho là lớn gấp 6 lần siêu núi lửa Yellowstone nổi tiếng của Mỹ, được phát hiện đang âm thầm tích tụ năng lượng, như một quả bom hẹn giờ đang chờ ngày phát nổ. Các đứt gãy địa chất quan trọng trên Biển Đông, đặc biệt là đứt gãy Nankai ở phía nam Nhật Bản, cũng bắt đầu có những dấu hiệu hoạt động mạnh mẽ bất thường, như những con mãng xà khổng lồ đang cựa mình thức giấc sau một giấc ngủ dài, báo hiệu những cơn địa chấn kinh hoàng. Thêm vào đó, những hiện tượng tự nhiên kỳ lạ, như sự xuất hiện rồi biến mất một cách bí ẩn của một hòn đảo đá, bọt khổng lồ tại New Zealand vào năm 2021, càng khiến nhiều người không khỏi liên tưởng đến những mô tả về sự thay đổi địa hình trong những giấc mơ tiên tri đầy ám ảnh của Tatsuki. Để giải mã những bí ẩn này, để tìm kiếm một chút manh mối về số phận của nhân loại, không thể không lật dở những trang sách của tương lai tôi đã thấy, đặc biệt là phiên bản đầy đủ được xuất bản vào năm 2021, như một thông điệp cuối cùng của Tatsuki gửi đến thế giới. Chính trong tác phẩm này, Tatsuki đã hé lộ chìa khóa của những thị kiến đặc biệt của bà. Đó là những dự chi mộng, những giấc mơ không chỉ là sản phẩm của tiềm thức, mà còn là những cánh cửa hé mở vào tương lai, những thông điệp gửi gắm từ một cõi nào vượt cõi nào đó vượt ngoài tầm hiểu biết của con người. Hành trình tiên tri của bà được dệt nên từ những giấc mơ nổi bật, và một quy luật bội số của năm dường như là sợi chỉ đỏ vô hình xuyên suốt những điềm báo của bà. Câu chuyện về Freddie Mercury, giọng ca huyền thoại của ban nhạc Queen, là một minh chứng đầy thuyết phục cho khả năng đặc biệt này. Vào một đêm tháng 11 năm 1976, khi mới 22 tuổi, Tatsuki chìm vào một giấc mơ kỳ lạ. Bà xem TV và thấy bản tin báo về cái chết của Freddie Mercury. Một phía người bạn thân cuồng của ông bật khóc nức nở. Tỉnh dậy, bà vội vàng ghi lại giấc mơ. 10 năm sau, vào một đêm tháng 11 năm 1986, giấc mơ tái diễn, nhưng lần này, sân khấu ca nhạc của ban nhạc Queen vắng bóng Freddie, chỉ còn lại tượng đồng của 4 thành viên khác. Cảm thấy một nỗi bất an mơ hồ, bà tiếp tục ghi chép lại. Và rồi, 5 năm tiếp theo, vào tháng 10 năm 1991, lời tiên tri ứng nghiệm một cách nghiệt ngã. Freddie Mercury thực sự qua đời vì biến chứng của căn bệnh AIDS. Khoảng cách 15 năm giữa giấc mơ đầu tiên và sự kiện, và 5 năm giữa giấc mơ thứ hai và sự kiện, đã khiến Tatsuki nhận ra một quy luật đặc biệt, một nhịp điệu bí ẩn của số phận. Một giấc mơ khác, vào ngày 31 tháng 8 năm 1992, bà thấy một người phụ nữ tên Gianna, với dáng vẻ quý phái, đang bế một đứa trẻ trong một tòa lâu đài cổ kính, cùng với hình ảnh một chiếc xe hơi cổ. Đúng 5 năm sau, ngày 31 tháng 8 năm 1997, cả thế giới bàng hoàng trước tin công nương Gianna qua đời trong một tai nạn xe hơi thảm khốc tại Paris. Lời tiên tri thứ ba, cũng là lời tiên tri xuất hiện trên bìa cuốn truyện năm 1999, dường như cũng tuân theo quy luật bội số 5. Rạng sáng ngày 1 tháng 1 năm 1995, Tatsuki mơ thấy 2 đoàn tàu quân sự khổng lồ đang xé tổm vùng nói vùng đất hoang tàn. Đổ nát. Mà một năm nữa Trung phán rằng, chưa đến lúc, 5 năm nữa ta sẽ đến đón người. Chỉ 15 ngày sau giấc mơ đó, thảm họa đại địa chấn Hanshin, hay còn gọi là động đất cộp, đã xảy ra, cướp đi sinh mạng của hàng ngàn người. Ban đầu, bà nghĩ đó là lời báo tử cho chính mình, nhưng nhiều năm sau, khi nhìn lại, bà nhận ra được đón đi có thể mang một ý nghĩa sâu sắc hơn. Có thể là ngày kết thúc sứ mệnh mà định mệnh đã trao cho bà. Sứ mệnh đó chính là động lực thôi thúc bà tái xuất vào năm 2021, sau nhiều năm ẩn mình. Sự xuất hiện của những kẻ giả mạo, lợi dụng tên tuổi bà để tung ra những tin đồn thất thiệt sau thảm họa 311, đã khiến bà không thể im lặng thêm nữa. Cuốn Tương lai tôi nhìn thấy bản đầy đủ ra đời, như một cách để bà hoàn thành sứ mệnh thiêng liêng của đời mình. Một cuốn sách được viết bằng một giọng văn giản dị tự sự, nhưng chứa đựng những thông điệp có sức nặng ngàn cân. Trong đó, bà mạnh mẽ phủ nhận nhiều lời tiên tri giả mạo được lan truyền trên mạng, đồng thời chia sẻ chi tiết hơn về thế giới của những dự chi mộng, những trải nghiệm tâm linh kỳ lạ từ thuở ấu thơ, và cả chuyến hành hương định mệnh đến Ấn Độ để gặp gỡ thánh nhân Sai Baba, người mà bà cảm thấy có một mối liên kết có cuối giấc mơ sâu thẳm. Và sau quên ghép tí của sự giữa ẩn mà ảnh về đó, những ký của sứ mệnh trong bà như được đánh thức.
Trái tim của sứ mệnh mà Tatsuki cảm nhận được chính là lời cảnh báo khẩn thiết về đại thảm họa năm 2025. Giấc mơ về cơn sóng thần kinh hoàng đã ám ảnh bà từ những ngày còn thơ bé, như một định mệnh được báo trước. Trong nhật ký giấc mơ năm 1981, bà đã khắc họa một cách chi tiết đến rùng rợn cảnh biển cả đột ngột rút cạn, để lộ ra đáy biển trơ trọi, cùng với một âm thanh ghê rợn xuyên thấu không gian. Rồi từ phía chân trời, một vệt trắng từ từ hiện ra, ngày một lớn dần, hóa thành một bức tường nước khổng lồ, cao như những dãy núi hùng vĩ, sẵn sàng nghiền nát tất cả. Sau cơn thịnh nộ của biển cả là một thế giới mờ ảo, chìm trong sương mù dày đặc, nơi một cây cầu kỳ lạ bắc lên trời cao với những bậc thang dị thường, và 3 con tàu lớn như những hòm cứu thế cuối cùng, chờ đợi những linh hồn từ khắp nơi trên thế giới đang nối đuôi nhau bước lên. Một cảnh tượng vừa bi thương hành con tàu quá khứ, hay trong cơn đại hồng thủy của quá khứ, hay là cuộc hành trình của những linh hồn một cõi khác, gợi cõi khác. Vào rạng sáng ngày 1 tháng 7 năm 2021, đúng 4 giờ 18 phút, thời khắc được tiên tri cho đại thảm họa năm 2025, Tatsuki một lần nữa chìm vào giấc mơ về cơn sóng thần. Lần này, bà nhìn thấy cảnh tượng như một tấm bản đồ sống động từ trên không trung. Khu vực phía nam Nhật Bản, vùng biển Philippines, đại dương bao la bỗng dưng bị xé toạc bởi một lực lượng vô hình, và từ vực thẳm đó, một thứ gì đó nóng bỏng, sôi sục như dung nham của hỏa ngục phun trào. Đồng thời, từ phía đông của khe nứt, 2 sinh vật huyền bí giống như rồng, với vảy óng ánh và móng vuốt sắc nhọn, đang bay về phía đó. Một cảnh tượng mà bà hài hước gọi là rồng trở về hang. Ngay sau đó, những cơn sóng thần khổng lồ, mang theo sức mạnh hủy diệt không gì cản nổi, đập thẳng vào bờ biển Nhật Bản, và dư chấn của chúng tiếp tục cuốn về kia Thái Bình Dương, hướng thẳng đến bờ biển nước Mỹ. Một chi tiết rùng rợn trong giấc mơ là đất liền mở rộng thêm 1/3 đến 1/4. Tatsuki giải thích rằng điều này không có nghĩa là Nhật Bản bị nhấn chìm hoàn toàn, mà là do sự rút nước kinh hoàng của đại dương trước khi cơn sóng thần ập đến, làm lộ ra thêm một phần lớn đất liền, như thể biển cả hít một hơi thật sâu trước khi tung ra cú đòn chí mạng. Chính giấc mơ nhìn thấy toàn cảnh trái đất từ vũ trụ sau chuyến đi Ấn Độ, và giấc mơ tiếp theo vào ngày 1 năm 2001 về một thế giới hoang tàn sau thảm họa, nơi con người chỉ còn lại sự giết chóc và tuyệt vọng, nhưng vẫn le lói ánh sáng hy vọng cho những ai giữ vững niềm tình yêu và sự sống, đã thôi thúc Tatsuki vụ tin rằng bởi thiêng liêng, một trách nhiệm nặng nữa được giao một nia cảnh nặng nề là phải cảnh báo nhân loại. Và việc cuốn sách Tương lai tôi nhìn thấy được công bố vào năm 2021, ngay trước thềm của những dự báo, được bà xem như một sự sắp đặt của định mệnh, một cơ hội để hoàn thành sứ mệnh cảnh báo nhân loại trước khi quá muộn. Các nhà khoa học, dù luôn giữ một thái độ hoài nghi cố hữu, cũng không thể hoàn toàn làm ngơ trước những sự trùng hợp kỳ lạ giữa lời tiên tri và các phát hiện địa chất. Việc phát hiện siêu núi lửa Appalachia, những hoạt động địa chất bất thường tại đứt gãy Nang Khai, hay hiện tượng đảo đá bọt ở New Zealand, tất cả đều gợi lên những câu hỏi lớn, những mối liên hệ tiềm ẩn. Giả thuyết về việc mảng Thái Bình Dương gây áp lực lên mảng Philippines, từ đó kích hoạt siêu núi lửa Appalachia, lại có vẻ như một lời giải thích đáng sợ cho hình ảnh 2 con rồng trong mơ của Tatsuki và những nghìn phải nhận thực tế về hoạt động địa chất bất thường trong khu vực. Và rồi, những cảnh báo từ thần đồng Ấn Độ Abhiya Anand về một chu kỳ nguy hiểm mới của trái đất, với các thảm họa được dự báo tại vành đai thẳng thời gian Bình Dương tháng 7 đến tháng 10 năm 2025, càng làm tăng thêm sức nặng và tước bách cho những lời tiên tri của nữ họa sĩ Nhật Bản. Khải tượng kinh hoàng của Brandon Biggs, âm mưu địa chính trị và cuộc phán xét toàn cầu. Trong khi những giấc mơ tiên tri của Ryo Tatsuki khuấy động những lo âu ở phương Đông, thì ở một góc trời khác, nhà tiên tri phương Tây được biết đến với cái tên Brandon Biggs, người được cho là đã sở hữu khả năng nhìn thấu tương lai với những dự đoán chính xác gây chấn động, bao gồm cả vụ ám sát cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump, cũng mang đến những khải tượng đầy ám ảnh và đáng sợ. Những dự ngôn này, mà Brandon Biggs khẳng định là thần ban cho, không chỉ tập trung vào những âm mưu địa chính trị phức tạp, những cuộc đối đầu quyền lực ngầm, mà còn cảnh báo về những thảm họa tự nhiên với quy mô chưa từng có và một cuộc phán xét thiêng liêng không thể tránh khỏi đối với toàn nhân loại. Một trong những lời cảnh báo rung động nhất từ Brandon Biggs được chia sẻ vào một ngày cuối tháng 4 là về một âm mưu đen tối mang tên Trân Châu Cảng Mới. Trong khải tượng, ông nhìn thấy những ảnh hỗn loạn và tang thương, những người lính cứu hỏa lao vào biển lửa, tiếng còi báo động 911 xé tan màn đêm, và các nhân viên cứu hộ đang tuyệt vọng vật lộn trong một tình huống khẩn cấp tột độ. Đây là một hình ảnh ẩn dụ,
một điểm báo về một cuộc tấn công bất ngờ, tàn khốc. Nhưng lần này, kẻ chủ mưu không phải là đế quốc Nhật như trong quá khứ lịch sử, mà chính là Đảng Cộng sản Trung Quốc. Brandon Beast cho biết, khi bị dồn vào bước đường và tuyệt vọng, Đảng Cộng sản Trung Quốc, trong một liên minh ma quỷ với Triều Tiên, sẽ tung ra những hành động liều lĩnh không thể lường trước. Triều Tiên, trong vai trò một tay sai trung thành, sẵn sàng thực hiện những nhiệm vụ bẩn thỉu cho ông trùm Đảng Cộng sản Trung Quốc, nhằm giúp cả hai thoát khỏi vòng vây của các lệnh trừng phạt từ phương Tây. Cái giá phải trả cho kế hoạch tàn độc này, theo Brandon Beast, chính là sinh mạng của vô số người dân Trung Quốc, và dư chấn của nó sẽ lan rộng, gây ảnh hưởng khủng khiếp đến toàn bộ khu vực Thái Bình Dương. Trong những giờ phút cầu nguyện sâu thẳm, Brandon Beast liên tục nghe thấy một giọng nói vang vọng, như một lời nhắc nhở từ cõi trên. Hãy nhớ Trân Châu Cảng, và thần cũng nhấn mạnh rằng đây sẽ là một dấu hiệu quan trọng mà nhân loại cần phải ghi nhớ trong những ngày tháng sắp tới. Brandon Beast cũng cố gắng lý giải sự khác tư duy và văn hóa Á Âu khi mô tả tà linh Trung Cộng đang cố gắng lôi kéo các quốc gia láng giềng như Triều Tiên, Hàn Quốc và Philippines vào vòng xoáy của mình, nhất là khi hệ thống tài chính của họ đối mặt với nguy cơ sụp đổ toàn diện như trong thời kỳ đại khủng hoảng. Có những diễn giải từ các nguồn phân tích cho rằng Đảng Cộng sản Trung Quốc, khác với hình ảnh những samurai quả cảm của Nhật Bản, thực chất chỉ là kẻ hèn nhát dùng người dân Trung Quốc làm lá chắn thịt, sẵn sàng hy sinh cả đất nước và nhân dân để bảo vệ quyền lực và thể diện mục rỗng của mình. Họ thà kéo toàn thể dân tộc vào vòng xoáy hủy diệt cùng chế độ, còn hơn là phải ngồi vào bàn đàm phán với Hoa Kỳ về vấn đề thuế quan, bởi lẽ việc đó có thể mở đường cho một gió tự do và đồng nghĩa với sự cáo chung của chế độ độc tài. Brandon Beast còn nhìn thấy một tương lai gần khi Trung Quốc bị gián đoạn nguồn cung cấp vật tư thiết yếu trong suốt 3 tháng trời, và họ đang bí mật tổ chức những cuộc họp kín, âm mưu đối kháng lại văn hóa phương Tây, tuyệt vọng tìm cách thoát khỏi tình trạng bế tắc hiện tại. Nhưng giữa những bức tranh u ám và tuyệt vọng đó, vẫn le lói những tia hy vọng mỏng manh. Brandon Beast nhìn thấy cánh cửa đó cũng mở tới Triều Tiên, nơi nhà lãnh đạo độc tài Kim Jong-un và em gái sẽ bị trừ khử một cách bí ẩn. Trong thế giới linh giới, ông chứng kiến hàng triệu thiên sứ giáng lâm, một đội quân ánh sáng hùng mạnh vượt qua sức tưởng tượng của con người, đến để bảo vệ và giúp đỡ người dân Triều Tiên thoát khỏi ách áp bức. Và ở sâu trong lòng Trung Quốc, một trận địa chấn thức tỉnh lớn lao về tâm linh sắp sửa xảy ra, nơi rất nhiều người sẽ được nghe và đón nhận phúc âm, tìm thấy con đường giải thoát cho tâm hồn. Không dừng lại ở những biến động địa chính trị, Brandon Beast tiếp tục chia sẻ một khải tượng khác, lần này là về một trận đại địa chấn toàn cầu, một cơn thịnh nộ của lòng đất. Ông nhìn thấy một cơn địa chấn siêu lớn, với những đường nứt gãy kéo dài từ vùng British Columbia lạnh giá của Canada xuống đến tận San Francisco hoa lệ của Hoa Kỳ. Sức mạnh của nó khủng khiếp đến mức làm rung chuyển cả nền móng của trái đất, và sóng chấn động sẽ lan tỏa khắp các châu lục, thậm chí đến tận châu Phi xa xôi, khiến cả hành tinh phải rùng mình. Hàng loạt tòa nhà cao tầng, biểu tượng của sự phồn vinh hiện đại, sẽ sụp đổ như những quân cờ domino, đặc biệt là ở khu vực bờ biển Thái Bình Dương. Một số công trình thậm chí còn bị kéo sập xuống biển sâu. Con số thương vong mà Brandon Beast nghe thấy trong khải tượng lên đến 50.000 người, một con số kinh hoàng. Brandon Beast khẳng định rằng những sự kiện khủng khiếp này là hậu quả tất yếu của tội lỗi đã lên đến đỉnh điểm, khi tâm trí con người đã trở nên hư hỏng, ly rượu tội lỗi đã đầy. Tuy nhiên, đây cũng được xem là cơ hội cuối cùng để nhân loại quay đầu sám hối trước khi đại nạn thực sự ập đến. Chúa, theo lời Brandon Beast, đang kìm giữ đại nạn để ban cho một lời kêu gọi cuối cùng, và sẽ có một mùa gặt linh hồn quy mô lớn chưa từng thấy, nơi những người tin kính sẽ đóng vai trò là những thợ gặt cuối cùng. Ông cũng cảm nhận được tình yêu thương vô bờ của Chúa, người luôn khát khao cứu rỗi từng linh hồn, dù họ đang đứng trước ngưỡng cửa của sự tuyệt vọng. Nhưng đồng thời, ông cũng cảnh báo về một thời kỳ đại nạn khủng khiếp nhất trong lịch sử nhân loại. Một lý rượu thịnh nộ còn khốc liệt hơn cả sự hủy diệt thành Sodom và Gomorrah trong Kinh Thánh, bởi tội lỗi đã lan tràn khắp toàn cầu, không chừa một quốc gia nào. Ông đặc biệt chỉ trích những người tự nhận là tin Chúa, nhưng lại sống trong sự ân điển lầy lội, chạy theo dục vọng trần tục và từ chối cộng đồng đức tin. Ông cảm nhận một sự rung chuyển lớn đang đến, một giai đoạn biến hóa của nhân loại, cả về vật chất lẫn tâm linh, và sự phán xét sẽ bắt đầu từ chính cộng đồng tín hữu trước khi lan đến giới chính trị và những người nắm giữ quyền lực. Tội ác buôn người, đặc biệt là trẻ em vô tội, sẽ bị trừng phạt một cách nặng nề và thích đáng, và nhiều nhân vật nổi tiếng,
Các doanh nhân lớn có liên quan đến những đường dây tội ác này sẽ biến mất một cách bí ẩn như một phần của cuộc thành lọc vĩ đại. Bạn đã đụng đến trẻ em, Brannon Biggs truyền lại lời Chúa, và cơn giận của Đức Chúa Trời đang giáng xuống vì điều đó. Ta đang dò xét lòng người, và phần lớn trong số họ là những kẻ bại hoại trước mặt ta. Một lời cảnh báo rùng rợn khác từ Brannon Biggs là về sự xuất hiện của một căn bệnh hoa liễu hoàn toàn mới, một thứ dịch bệnh còn nghiêm trọng và khủng khiếp hơn cả HIV, khiến giới y tế phải bó tay trong bất lực. Căn bệnh này sẽ lan truyền với tốc độ chóng mặt, gây ra những triệu chứng đáng sợ như mụn mủ, lở loét toàn thân, và nguồn gốc của nó, theo ông, là do con người đã chạm đến những điều ô uế và các hành vi tình dục lệch lạc, bao gồm cả thú tính. Brannon Biggs khẩn thiết kêu gọi những ai đang sống trong tội lỗi phải ăn năn ngay lập tức, bởi căn bệnh này không có thuốc chữa và sẽ dẫn đến một cái chết vô cùng đau đớn, một sự ra đi kinh khủng nhất bởi vì bạn đã mở cánh cửa cho tội lỗi đó. Dù biết rằng những lời cảnh báo của mình có thể gây ra sự phẫn nộ và hoài nghi từ nhiều phía, Brannon Biggs vẫn kiên định thực hiện điều mà ông tin là sự thúc giục của Chúa. Với vai trò là một người lính canh có trách nhiệm cảnh báo khi thấy nguy hiểm đến gần, những khải tượng và lời tiên tri của ông, cũng như những giấc mơ kỳ lạ của Ryotasuki, đã và đang tiếp tục làm dấy lên những làn sóng tranh luận không ngừng trên khắp thế giới. Chúng khơi gợi những suy tư sâu sắc về niềm tin, đạo đức và con đường mờ mịt phía trước của nhân loại. Chúng như những tiếng vọng xa xăm từ một tương lai bất định, một lời nhắc nhở khẩn thiết về sự cần thiết phải nhìn lại chính mình, xét lại đời sống tâm linh, đạo đức cá nhân và chuẩn bị tâm thế để đối mặt với những biến động lớn lao có thể ập đến bất cứ lúc nào. Trong một thế giới đang đứng trước những ngã rẽ của định mệnh,